Dự án cải thiện điều kiện sống cho cộng đồng nghèo được thực hiện ở huyện Bạch Thông năm 2022 do Tổ chức Bánh mì cho Thế giới tài trợ đạt được nhiều kết quả, giúp cho nhiều hộ nghèo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số có điều kiện phát triển kinh tế xã hội, cải thiện đời sống. Trước đây, Tổ chức Bánh mì cho Thế giới cũng đã tài trợ dự án nâng cao năng lực cho cộng đồng nghèo được triển khai tại xã Mỹ Thanh và Đôn Phong của huyện Bạch Thông, đem lại hiệu quả đáng khích lệ. Lần đầu tiên đến thăm địa phương được tài trợ, bà Simone String, trưởng tiểu ban dự án toàn cầu khu vực Đông Á và Mekong đã không khỏi bất ngờ vì diện mạo nông thôn. Thôn Nà Cà, xã Mỹ Thanh là một trong những thôn đã được triển khai dự án, khác xa so với tưởng tượng của bà. Tại đây, người dân trong thôn đoàn kết, đồng lòng, đường làng ngõ xóm xanh sạch đẹp, khang trang. Hơn nữa ở đây, hoàn toàn là người Dao nhưng lại có sự tiến bộ và tự tin, nhất là với phụ nữ. Ấn tượng nhất của tôi là người dân ở đây đã đạt được rất nhiều các thay đổi tích cực thông qua sự hỗ trợ của dự án và chính quyền địa phương. Đặc biệt là phương pháp làm việc mới đã nâng cao được năng lực cho người dân. Tôi không thể ngờ rằng người dân ở đây đã có thể làm được nhiều việc đến như vậy. Khi được tiếp thu những thông tin mới, những ý tưởng mới, người dân có thể tự mình xác định được những việc cần làm và cách thức thực hiện các công việc đó. Và họ đã làm những công việc đó một cách rất là nhiệt huyết. Giai đoạn 1 năm 2022, thôn Nà Lầu, xã Tân Tú được hỗ trợ xây dựng nhà lưới để trồng rau và hoa quả sạch. Mô hình không chỉ tăng thu nhập mà còn thay đổi tư duy, phương thức sản xuất mới cho nhóm phụ nữ của thôn. Giai đoạn tiếp theo, dự án đầu tư thêm mương nước tưới cánh đồng Nà Tân, làm đường nội đồng Cốc Sâu và đường nội thôn dài hơn 200 m đã thi công xong. Sau một năm được tiếp cận với dự án thì cái thuận lợi thì bây giờ là sẽ nhiều hơn là cái khó khăn. Lợi ở cái chỗ là bà con đuổi nước ruộng thì là không phải lo rồi, cứ chỉ cần mở một cái là nước đã về tận ruộng rồi. Ngày xưa thì đuổi từ một thửa nọ sang thửa kia thì nó rất là khó. Thế cái dự án bánh mì vào thì thực ra là bà con phấn khởi lắm, rất là muốn là đồng hành với lại dự án tiếp theo. Sau hơn một năm thực hiện, từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022, giai đoạn 1 của dự án có 10 thôn được hưởng lợi. Trong đó xã Tân Tú có 4 thôn, Nguyên Phúc có 6 thôn, với tổng kinh phí gần 5 tỷ đồng. Kết quả đã có 37 tiểu dự án được triển khai, trong đó có 32 tiểu dự án về cơ sở hạ tầng, 5 tiểu dự án về phát triển nông nghiệp bền vững. Cụ thể, dự án đã giúp các cộng đồng thiểu số nghèo bê tông hóa gần 3.600 m đường giao thông, mở rộng và giải cấp phối 735 m đường, xây dựng hơn 3.500 m mương tưới nước, 5 phao đập, lắp đặt hơn 1.600 m ống dẫn nước. Những công trình mô hình được triển khai có tác động tích cực đến đời sống kinh tế xã hội của gần 3.500 người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Có 43 hecta diện tích canh tác lúa của 10 thôn dự án đã tăng năng suất trung bình 10% một vụ. Người dân thôn Quế Bốc, xã Nguyên Phúc và thôn Nà Bản, xã Tân Tú không còn bị cách ly mỗi mùa mưa lũ nhờ tiểu dự án làm đường, xây cầu. Các mô hình nông nghiệp thân thiện với môi trường góp phần tạo thu nhập cho người dân, đặc biệt là phụ nữ. Các xã áp dụng cái mô hình quản lý cộng đồng này vào để thực hiện. Thì hiện nay năm 2022 này thì một số danh mục cũng đã được bàn giao về đến tận thôn, đến bà con, và cộng đồng cũng đã được tiếp cận các cái dự án từ các cái nguồn. Một là nguồn chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, hai nữa là nguồn chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Cũng chính từ cái kết quả đạt được của dự án thì cái quá trình bàn giao về cho thôn thì thứ nhất là xã và huyện cũng rất là tin tưởng. Bà con đã được tập huấn, được chuyển giao những năng lực cụ thể để cộng đồng có thể bắt tay vào thực hiện được ngay. Nhìn lại giai đoạn 1 với những nhà lưới trồng cây sai chữ quả, những con đường nông thôn mới, những công trình phục vụ trực tiếp cho đời sống của nhân dân mà trực tiếp do nhân dân đứng chủ thực hiện, chắc chắn sẽ là động lực và tạo sự tin tưởng để dự án tiếp tục được thực hiện trong thời gian tiếp theo. Ở địa bàn tỉnh Bắc Kạn và đặc biệt là tại các địa bàn dự án, chính quyền địa phương các cấp đã quan tâm hỗ trợ hết sức cho bà con để họ thực hiện các hoạt động dự án nhằm đem lại các thay đổi cho cuộc sống của người dân.
Vì vậy, bà con được động viên và được tiếp thêm sức mạnh để hiện thực hóa các sáng kiến phát triển cộng đồng của mình. Chúng tôi tin rằng phương pháp quản lý cộng đồng là một phương pháp hiệu quả để giúp các cộng đồng nghèo tại tỉnh Bắc Kạn có thể vượt qua được các thách thức phát triển tại địa phương. Chúng tôi đã có kế hoạch tài chính để hỗ trợ dự án mà Trung tâm DVKC, Trung tâm hỗ trợ phát triển vì phụ nữ và trẻ em, sẽ là đơn vị tiếp tục thực hiện dự án tại tỉnh. Tất nhiên, văn phòng chúng tôi không phải là bên cuối cùng có thể ra quyết định phê duyệt khoản tài trợ này. Nhưng với các kết quả đã đạt được tại vùng dự án như chúng ta đã thấy, thì chúng tôi rất tin tưởng rằng dự án tiếp theo sẽ được phê duyệt. Chúng tôi cho rằng là người ta đã áp dụng cái phương pháp gọi là quản lý cộng đồng, tức là cộng đồng tự quản một cách hiệu quả nhất trong các dự án mà chúng tôi đang làm. Thế và cái giai đoạn 1 ấy, thì họ đã cải thiện được rất nhiều các cái cơ sở hạ tầng quy mô nhỏ như là đường xá, đường nội đồng, nội thôn, rồi những cái nước tưới, rồi điện chiếu sáng vân vân. Và bây giờ hôm nay thì bà con muốn là đề xuất là nhà tài trợ tiếp tục hỗ trợ áp dụng cái phương pháp quản lý cộng đồng này trong bảo vệ rừng này, bảo vệ môi trường này, rồi làm các cái mô hình sản xuất nông nghiệp bền vững, giảm dùng các cái chất hóa học để giảm thiểu cái ảnh hưởng đến môi trường hoặc là làm giảm cái chất lượng của đất và đảm bảo ra những sản phẩm sạch để đảm bảo sức khỏe cho người dân. Dự án cải thiện điều kiện sống cho cộng đồng nghèo được thực hiện ở huyện Bạch Thông năm 2022 thật sự là điểm tựa vững chắc cho cộng đồng nghèo, nhất là ở miền núi và đồng bào dân tộc thiểu số. Dự án đã làm thay đổi tư duy, nhận thức của cộng đồng, giúp người dân tự tin đứng chủ và người dân có quyền và biết cách xác định các vấn đề ưu tiên, biết lập kế hoạch, thực hiện, giám sát và đánh giá các hoạt động phát triển một cách công khai, minh bạch và có trách nhiệm giải trình. Thông qua đó, chính quyền cũng lắng nghe tiếng nói của người dân. Đồng thời, người dân có quyền và được trực tiếp tham gia vào quá trình ra quyết định tại địa phương.